Lời Chúa trong sách ngôn sứ Hô-se. Đức Chúa phán như sau: Hỡi Israel, hãy trở về với Đức Chúa là Thiên Chúa của ngươi. Chính vì tội ác của ngươi mà đã vấp ngã. Hãy trở về với Đức Chúa, hãy mang lời cầu nguyện, hãy thưa với người, xin thứ tha mọi gian ác, xin vui lòng nhận lời khen. Chúng con dâng lên Ngài làm lễ vật thay thế bỏ tơ. Chúng con sẽ không cầu cứu với Át-su, sẽ không cậy nhờ vào chính mạng, cũng chẳng gọi là thần những sản phẩm tay chúng con làm ra. Vì chỉ ở nơi Ngài, kẻ mồ côi mới tìm được lòng thương cảm. Ta sẽ trừ chúng khỏi tội bất trung, sẽ yêu thương chúng hết thường. Vì cơn giận của ta sẽ không còn đeo đuổi chúng. Với Israel, ta sẽ như làn sương mai, làm nó vươn lên như bông huệ, cho bén rễ sâu như cây ngà đi băng. Họ sẽ đâm chồi nảy lọc, xinh xê tựa ô liu tươi tốt, tỏa hương thơm ngát như rừng đi băng. Chúng sẽ trở về cư ngụ dưới bóng ta, sẽ làm cho miếng hồi sinh nơi đồng ruộng. Từ vườn nho chúng sẽ sinh sôi nảy nở, dân tiếng lại lần như rượu ly băng. Ephraim còn duyên hệ gì với các ngạo tường, còn ta đã nhận lời và đoái nhìn đến nó. Ta một cây trắc bá xanh tươi, chứng nhờ ta là nơi trổ sinh hoa tráng. Ai đủ khôn ngoan để biết được điều này, đủ thông minh để biết được điều ấy. Quả thật, đường lối Đức Chúa rất mực thẳng ngay. Trên con đường này, người công chính sẽ đi ngang tiến bước, còn kẻ gian ác sẽ phải té nhào. Đó là lời Chúa. Chúng ta là thượng đế Chúa ngươi, hãy nghe ta cảnh báo. Một giọng nói tôi nghe khác lại, rằng gánh nặng vai dân ta đã cắt cho. Tay họ thôi cầm chiếc khi người nô lệ, lúc gặp nghèo ngươi đã kêu lên, ta liền giải thoát. Vừa mới mù sống chết, ta đã đáp lời, bên mặt nước Mê-ri-ba, ta thử lòng ngươi, dân ta hỡi, nghe ta cảnh cáo. Israel này, phải chi ngươi chịu nghe ta. Ngươi đừng đem thầm là về nhà, thần ngoại bang chớ hề cúng bái. Chúng ta là thần đến Chúa ngươi, đã đưa ngươi lên từ miền Ai Cập. Ôi dân ta mà đã nghe lời, Israel chịu theo đường ta thì ta sẽ đưa bằng lúa mì tinh hào, mật ong rừng ta cho hưởng thỏa thuê. Chúa ở cùng anh chị em.
một người trong các kinh sư đến gần Đức Giêsu và hỏi rằng: Thưa Thầy, trong mọi điều răn nào đứng hàng đầu? Đức Giêsu trả lời: Điều răn đứng hàng đầu là: Nghe đây hỡi Israel, Đức Chúa Thiên Chúa chúng ta là Đức Chúa duy nhất. Ngươi phải yêu mến Đức Chúa Thiên Chúa của ngươi hết lòng, hết linh hồn, hết trí khôn và hết sức lực ngươi. Điều răn thứ hai là: Ngươi phải yêu người thân cận như chính mình. Chẳng có điều răn nào khác lớn hơn các điều răn đó. Ông kinh sư nói với Đức Giêsu: Thưa Thầy, hay lắm, Thầy nói rất đúng. Thiên Chúa là đấng duy nhất, ngoài người ra không có đấng nào khác. Yêu mến Thiên Chúa hết lòng, hết trí khôn, hết sức lực và yêu người thân cận như chính mình là điều quý hơn mọi lễ toàn yêu vậy lễ. Đức Giêsu thấy ông ta trả lời khôn ngoan như vậy thì bảo: Ông không còn xa nước Thiên Chúa đâu. Sau đó không ai dám chất vấn người nữa. Đó là lời Chúa. Lời Chúa Kitô, lời khen Chúa. Ngươi hãy yêu mến Đức Chúa là Thiên Chúa của ngươi hết lòng, hết linh hồn, hết sức lực và hết trí của ngươi. Công đoàn phục vụ thân mến, qua câu chất vấn của vị kinh sư, Chúa Giêsu đã trả lời cho cái nội dung cũng như cái điều cốt yếu trong đời sống của người Do Thái thời bấy giờ. Sở dĩ ông ta là một kinh sư, hay nói khác hơn, ngôn ngữ hôm nay là một người học cao hiểu rộng, mà ông ta lại đặt cái câu hỏi đối với Chúa Giêsu là bởi vì người Do Thái thời bấy giờ họ phải gánh trên vai 720 pháp luật lớn nhỏ khác nhau, từ thập giới, tức là 10 điều răn ông Mô-sê để lại, và cho đến thời Chúa Giêsu thì nó xuất hiện 720 pháp luật lớn nhỏ khác nhau. Và vì thế người ta rất hoang mang, người ta không biết phải làm gì. Và cái câu Chúa Giêsu trả lời cho kinh sư đó là cái lời kinh mà tất cả mọi người Do Thái đều phải thuộc, lời kinh Sê-ma. Giống như chúng ta hôm nay ít nhất là phải thuộc kinh lạy Cha để có thể trước khi đi ngủ và vội vàng quá thì cũng biết cách để mà làm. Điều đó nó ảnh hưởng gì đến chúng ta hôm nay? Chúng ta hôm nay người Công giáo chúng ta vẫn tôn thờ một Chúa, còn hết sức lực, hết trí khôn, hết linh hồn hay không thì còn tùy. Con biết ở dưới giáo sư này có xuất hiện hay không không biết. Còn trên chúng con dẫu đã đồng bào, nhưng bây giờ và thậm chí không chỉ là người đồng bào mà thậm chí đã là giáo phu đã xuất hiện cái nhóm đạo Chúa Trời, hoặc là cái nhóm chuyên chạy online trên mạng sách sự thật, mà những người đó nó sắc đi, có tin Chúa. Bên cạnh đó thì việc bỏ lỡ ngày Chủ nhật ngày càng nhiều hơn, mà thấy tâm thái có vẻ cũng bình an, mà thậm chí là bình an hơn, vì thấy đó như là một cái điều mà được phép. Bởi vì nhà chúng cha chúng con phải lo cơm áo gạo tiền, chúng con phải đi làm ăn ở xa, lên tận hôm nay qua bên cha hôm nay chúng con đi về một lần đi về rất là tốn kém. Còn trên vùng chúng con có khoảng chừng hơn 300 người kinh, mà đúng là thần kinh, tại vì hơn 300 đó thì đi lễ rất ít, con cái thì xin ngồi trước lễ và tối đa là thiểu sức thôi. Còn sau đó không thấy nhà thờ nữa. Tại sao vậy? Nhà thưa cha, ngày hôm nay chúng con là chân nhân kêu ơi, chúng con phải đi làm ăn, con cái của chúng con cũng như thế.
Đó là lời cảnh tỉnh cho chúng ta. Thời gian của mình chay là thời gian để cho chúng ta nhìn lại cái đời sống, cái lối sống của mình trong tương quan của mình với Chúa. Tôi cứ yêu mến Chúa hết lòng, hết linh hồn, hết sức lực, hết trí khôn không? Và nếu có, tôi phải làm gì? Và phải làm thế nào để đời sống của tôi, lối sống của tôi diễn tả cho người khác thấy được? Tôi yêu người thân gần với chính mình. Vì như Thánh Gioan nói, nếu người anh em mà thấy bằng mắt nào mà không yêu mến được thì đừng nói là yêu mến Thiên Chúa, vì người đó là người nói dối. Bởi vì Thiên Chúa chúng ta không thấy, chúng ta thấy con người mang hình ảnh Thiên Chúa. Chúng ta xin thành tâm Chúa Giêsu thiêu đốt tâm hồn của chúng ta, hun nóng trái tim của chúng ta, để chúng ta không chỉ dừng lại ở việc yêu mến Chúa một cách nồng nàn hơn, nhưng còn yêu người